thăm tỉnh Thái Bình, mời ăn bát cháo nghỉ cháo hành nghỉ ngơi. Thái Bình nhà là đất đang đi trời, tay hàng yên tay bút khắp nơi tung hoành nhà nó hoành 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 nhà nó hoành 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 nhà tung hoành lên đi tận mây xanh ngọc hoàng hoa bão quý anh tình nào đào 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 nam tàu bắt đầu sông vào Thái Bình anh ở huyện nào hỡi anh nhà nó hành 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 nhà nó hành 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 từ biển sông tới cồn đen đi lạnh thanh toàn gặp đi các anh quê Thái Bình nhà nó bình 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 nhà nó bình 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 nhà Phạm Tuân đi lên tận thiên đình gì Ngọc Hoàng yêu bảo tớ mình cùng quê nó quê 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 nó quê quê quê, quê. Sau khi tiệc rượu no nê Diêm Vương nói bỏ tớ cũng quê Thái Bình nhà nó bình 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 nhà nó bình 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 đêm hôm qua sấm chớp đùng đùng thiên lôi cũng nào chúng mình đồng thương hương hương la la hương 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 gái xinh mà lại nết ta chẳng đâu có được ấy chỉ có Thái Bình nhà nó bình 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 nhà nó bình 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 nhà trai tài mà lại đa tình à quên trai tài mà lại trung tình chẳng đâu có được gì Thái Bình nhà quê ta đã đà đà vậy cho nên ông nào Hà Nội được tức lắm Hà Nội Hà Nam Ninh Bình cũng xin nhập khẩu về Thái Bình quê ta ra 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 vậy cho nên đi Hưng Yên đi Nam Định Hải Phòng cũng xin đi làm vé Thái Bình còn lâu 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 Thái Bình có có cái xe thổ đi đâu cũng có đôi bồ mang theo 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 vợ nó bảo là ngày nào cũng nấu cơm cho ăn giặt giúp quần áo bảo mà giờ lại bảo là đi đâu cũng có đôi bồ mang theo bảo vợ ơi đấy chỉ là câu hát thôi mẹ mình yên tâm là bò nào bò chẳng ăn đi đâu rồi anh cũng về ăn cơm với vợ Thái Bình nhà là bình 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 nhà là bình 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 vợ này con bò nó có cái u anh đây một vợ thì làm sao con u to hơn bò nó bò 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 nó bò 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 vợ bảo đây ngày xưa mẹ tôi còn bằng quả lam còn khế giờ còn bằng cái hạt nhãn thôi hạt hạt mít thôi làm gì mà to mẹ mình nói thế là ý là yếu đúng không tóc bạc đúng không tóc bạc hết rồi còn gì đâu trên đầu tóc chẳng còn xanh nhưng mà củ hải nhà vẫn cười chốt anh xong anh mình liền cười anh chăm tất cả nên cười củ hải nhà vợ bảo là lại chăm đất lạ và không vợ chăm anh tốt nên to củ hành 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 vợ bảo là ở nhà thì hành heo hành sầu mà sang hàng xóm đi đâm chồi nở hoa ở nhà thì hành xấu như ma mà sang
đẹp lắm ai ơi, đồng xanh biển bạc nơi nào